Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Tập đoàn DIY Handmade. Hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn cách làm sổ mini từ giấy trắng cũ, giấy trắng đơn. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Và bây giờ xin mời các bạn cùng làm cuốn sổ mini này với mình nhé. Đây là cuốn sổ đã được viết. Mình sẽ lấy lại những tờ giấy trắng. Mình sẽ dùng kéo để cắt loại bỏ hai đầu của giấy trắng. Và sau khi cắt xong mình sẽ chia phần giấy trắng này ra làm đôi. Dùng dao dọc giấy để cắt ra làm đôi. Mình dùng thước để cố định phần giấy rồi bắt đầu cắt. Sau khi cắt xong, mình sẽ gộp hai phần giấy vào với nhau và dùng kẹp để kẹp chúng lại. Mình sẽ dùng dao dọc giấy để dọc phần gáy cho quyển sổ nó đều, thẳng. Bây giờ mình sẽ đặt bìa và đua, sau đó cắt bìa. Vậy là mình đã cắt xong hai tấm bìa của quyển sổ. Bây giờ mình sẽ kẹp hai tấm bìa này vào quyển sổ này và dập nỗ. Mình cắt một tấm bìa và cho vào dập nỗ để cho cữ. Sau đó mình cho từng lớp giấy mỏng vào và dập nỗ.
dùng băng dính để dán phần gáy của quyển sổ. Và quyển sổ của mình đã gần được hoàn thành rồi các bạn. Và bây giờ mình sẽ trang trí bìa cho quyển sổ.
Và quyển sổ mini của mình đã được hoàn thành rồi các bạn. Quyển sổ mini được làm từ tờ giấy trắng đơn. Tận dụng những tờ giấy trắng còn lại của những quyển sổ đã viết rồi thì mình đã làm được một quyển sổ mini trông cũng rất là xinh xắn phải không các bạn? Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.